Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Mỗi dịp giao thừa, gia đình hay ở khu của bạn sinh sống thường thích làm gì để đón mừng năm mới? Comment chia sẻ bên dưới phần bình luận nhé. Nếu như ở nước ta, mọi người thường đón năm mới bằng cách quây quần cúng tổ tiên. Có người đi chùa để cầu phúc, thì ở nhiều nước trên thế giới, cách ăn mừng năm mới của họ lại trời ơi đất hỡi, đến mức bạn không thể tưởng tượng được. Nhưng đó là văn hóa nước người ta, mình chỉ có việc tham khảo để mở mang tầm mắt thôi nhé. Để biết những phong tục kỳ lạ như thế nào, chúng ta hãy cùng khám phá video 12 cách ăn mừng năm mới bá đạo trên thế giới. 12. Nung chì để xem trước tương lai. Cũng giống như ở Việt Nam, vào những ngày cuối năm cũ, người dân nước Đức ai cũng tất bật chuẩn bị chào đón năm mới. Họ dọn dẹp nhà cửa sạch sẽ để loại bỏ điểm xấu, chuẩn bị đồ ăn, quần áo, rượu, bia để chào đón năm mới sung túc, an lành. Ngoài ra thì một phong tục đón Tết không thể thiếu của người Đức chính là nung chảy chì để đoán tương lai. Họ đổ chì nóng lên một cái thìa rồi ném thìa xuống nước lạnh, sau đó vớt chì lên, nhìn vào hình dạng cục chì mà họ tiên đoán năm mới sẽ như thế nào. Nếu là hình trái tim hoặc chiếc nhẫn thì sẽ có tin mừng về cưới xin. Hình một con tàu thì sẽ phải đi xa. Hình con heo nghĩa là một năm mới sung túc. Và còn nhiều hình thù mang ý nghĩa khác nhau nữa. Nếu bạn đón Tết ở nước Đức thì hãy thử để xem vận may của mình nhé. 11. Đánh nhau để xóa dại hận thù. Phong tục này mà ở Việt Nam thì chắc phải kéo nhau vào đồn công an ăn Tết. Thế nhưng ở Peru, đây là chuyện thương tình ở huyện, được diễn ra để chào đón năm mới sắp tới. Đàn ông, phụ nữ, trẻ em, người già, người tàn tật, tất cả đều tham gia bằng cách chia ra thành từng cặp. Họ sẽ đánh nhau dưới sự giám sát của trọng tài để tránh cho trận đấu đi quá xa. Không hiểu rồi mấy người khuyết tật đánh nhau kiểu gì các bạn nhỉ? Các loại hiềm khích nảy sinh từ việc tranh chấp tài sản, cướp người yêu, trộm cừu, say rượu, gây gỗ đều sẽ được giải quyết bằng cách này. Tuy nhiên nó cũng có quy định là bạn không được cánh hoặc đạp đối thủ té ngã xuống đất. Luôn tuân thủ hướng dẫn của trọng tài và sự giám sát của cảnh sát địa phương. Nhưng bằng cách này, mình không biết là hóa giải hay hận càng thêm hận. Listo. Ahí nomás. Ahí. Párelo, gallo. Ahí nomás. Guarda, guarda. Listo. El abrazo, el abrazo. Fuertes palmas. 10. Đánh 108 tiếng chuông. Người Nhật đón Tết bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 dương lịch. Tết ở Nhật cho đến bây giờ vẫn còn lưu giữ nhiều phong tục tập quán đặc sắc. Như phong tục Zoya no Kane, lễ rung chuông. Truyền thống này có phần giống với màn đếm ngược thời gian ở các nước phương Tây. Nhưng sự kiện đặc biệt này, mỗi vùng lại tổ chức theo kiểu riêng. Cụ thể thì vài phút trước khi bước sang năm mới, các ngôi đền Phật giáo sẽ rung hồi chuông dài 108 lần. Nghi lễ này được tổ chức nhằm để thanh tẩy tâm hồn con người cho một năm mới đang tới. Một số ngôi đền còn khuyến khích và mời mọi người tham gia đánh chuông. Nhưng bạn thường sẽ phải xếp hàng đợi dài cổ để có được trải nghiệm này trong ngày Tết ở Nhật Bản. Chiến, ngủ trong nghĩa địa. Bạn có tin được không? Ở Chile lại có phong tục đón chào năm mới đậm chất phim kinh dị khi nó diễn ra tại nghĩa trang. Cụ thể là vào những ngày đầu năm mới, toàn bộ các thành viên gia đình ở Chile sẽ tụ tập ở nghĩa trang để ăn mừng năm mới với người thân đã chết của họ. Họ thắp nến, chơi nhạc cổ điển và trò chuyện cùng người đã khuất. Bởi họ tin rằng những người thân của họ ở thế giới bên kia cũng đang chờ năm mới để về chung vui với gia đình. Dù khá là rùng rợn, nhưng phong tục này vẫn còn được lưu truyền đến tận bây giờ và trở thành phong tục chào đón năm mới thú vị nhất trên thế giới. 8. Ăn 12 quả nho. Đêm giao thừa, người Tây Ban Nha tập trung vui chơi phía trước quảng trường Puerta del Sol, nơi có tháp đồng hồ sẽ rung một hồi chuông báo hiệu năm mới. Những người Tây Ban Nha dù đón năm mới ở quảng trường hay ở nhà đều có một thói quen truyền thống và hơi bị lạ là ăn 12 quả nho. Theo đó, mỗi quả tượng trưng cho một số trên mặt đồng hồ và trước khi tiếng chuông cuối cùng điểm thì 12 quả nho phải trôi hết qua cổ họng của bạn. Bằng không trong năm mới, bạn sẽ không được suôn sẻ mọi việc. Tục lệ này có từ những năm đầu của thế kỷ 20 và tương truyền đây là ý tưởng của những người trồng nho ở vùng Alicante.
với hy vọng bán được nhiều nho hơn sau vụ thu hoạch. Do vậy mà phong tục này có ý nghĩa là để cầu may mắn và phát đạt. Nếu bạn đang nghèo thì tới này thử ăn nho đi nhé. Bảy. Thường trao nhau nụ hôn tại quảng trường. Người Hy Lạp sẽ treo một củ hành tây trước cửa nhà, thì Romania đặc biệt gây ấn tượng với những màn đội lốt gấu rừng để nhảy nhót trên phố mừng năm mới. Truyền thống này ra đời khoảng 1.000 năm trước, khi các lễ hội Thiên Chúa giáo xuất hiện. Người dân thường khoác áo lông gấu, rồi nhảy múa, đi từ nhà này sang nhà khác. Theo phong tục, trang phục với phần hàm của những chú gấu phải ngậm quả cam, và sự hiện diện của họ nhằm xua đuổi tà ma, mang lại một năm mới đầy may mắn. Bởi theo tín ngưỡng dân gian của người Romania, gấu sẽ mang tới sức khỏe, giàu có và hạnh phúc cho gia đình bạn. Nhưng nhìn vào thì nó lại giống lễ hội Halloween các bạn nhỉ? Hai, tắm sông banh. Lễ hội này diễn ra ở các nước Siberia và Nga. Hẳn là các bạn cũng biết tới thời tiết ở hai quốc gia này thường rất lạnh, nhưng người dân vẫn tham gia vào hoạt động truyền thống là nhảy xuống hồ nước đóng banh để tắm vào năm mới.
Không biết có ai đã phải chuyển hộ khẩu đến xứ sở Bà Chúa Tuyết hay nữ hoàng bán giá không nhỉ? Thông thường người dân sẽ ngâm mình trong hồ nước phủ đầy băng tuyết với một nhánh cây trên tay. Và sau đó, họ thường sẽ làm vài hớp vodka để làm ấm cơ thể. Còn ai cao thủ hơn thì mang theo một cây thông lạnh xuống đáy hồ và trồng nó. Tuy nhiên điều này chỉ dành cho những thợ lặn chuyên nghiệp. Ngoài ra ở Nga, nhiều người chính thống giáo còn tắm băng trong lễ hiển linh để được ban phước lành. Người ta tin rằng việc tắm trong làn nước lạnh thấu xương giúp con người tẩy rửa những điều xấu trong năm cũ, mang lại may mắn cho một năm mới. Một, múa lửa. Người Stonehaven, Scotland hàng năm đều có một lễ hội diễu hành lớn gọi là lễ hội thổi lửa Hogmanay. Hẳn là với lễ hội này thì các anh cảnh sát phòng cháy chữa cháy rất vất vả. Vì để tham gia lễ hội, tất cả mọi người đều mặc váy ngắn và cầm một quả cầu lửa khổng lồ. Bạn phải liên tục quay những quả cầu lửa ngay phía trên đầu mình. Nếu để nó rơi xuống thì có mà toang. Sau khi đi hết quãng đường, người ta sẽ ném quả cầu lửa xuống biển. Lễ hội này là một phần quan trọng trong đêm giao thừa đón năm mới của người Scotland, có lịch sử từ thời Viking. Người dân Scotland quan niệm rằng nó giúp xua đuổi ma quỷ, gột rửa tội lỗi của mỗi người và cầu nguyện một năm mới an lành. Cách ăn mừng năm mới của quốc gia nào làm bạn ấn tượng nhất? Nếu bạn còn biết những phong tục ăn Tết bá đạo nào thì hãy comment chia sẻ cho mọi người tham khảo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!